In doing breast augmentation so long, I developed an own method, and I looked at the implant, and I looked at the patients, and what I did in practice, I brought back in theory. I want to share my thoughts with you. Xin rất là cảm ơn sự quan tâm của quý vị bác sĩ và các khách hàng ngày hôm nay. Thì trong cái lĩnh vực phẫu thuật thẩm mỹ, đặc biệt là trong phẫu thuật thẩm mỹ nâng ngực, thì trải qua một quá trình về cái nghiên cứu lâm sàng. You always know what you're doing, and that you can get out of trouble when you're in trouble, and have a control of the pocket. Like I said before, I'm a key opinion leader in Europe, one of the key opinion leaders, and there's still more and more tendency to go into the inframammary fold, to have a control of your pocket, less bleeding, and know what you're doing, and performing a dual plane augmentation with a teardrop anatomically shaped implant. Thì trong tất cả những cái phương pháp tình trạng chảy máu, do đó chúng ta có thể kiểm soát được việc cầm máu tốt và hạn chế các biến chứng sau mổ như tỷ lệ giảm thiểu tỷ lệ co bao sau mổ. And in looking at the implant, the arc length is, in my opinion, the most important dimension in an implant. Trong nhìn vào các cái chỉ số của một cái ngực, thì thông thường với chỉ số là arc length, tức là chỉ số từ cái nền của cái mô cái ngực cho đến cái độ nhô cao nhất của mô cái ngực, đó chính là cái chỉ số quan trọng nhất đối với tôi. And the arc length is in theory a quarter of an ellipse with two radius, a major and a minor radius, but in real time it's this line from the bottom of the implant to the top of the implant. This is the arc length. Every anatomical implant has its own arc length, depending on the size and the shape of MF, MM, MF, all have a different arc length. Trên cái hình ảnh minh họa như thế này sẽ cho quý bác sĩ hình dung một cách rõ ràng hơn về arc length, tức là cái chỉ số từ cái nền của mô cái ngực cho đến độ nhô cao nhất của mô cái ngực. Là hình ảnh viền đậm màu đỏ. Thì thông thường qua một cái mô cái ngực sẽ cung cấp cho chúng ta về độ dài, độ rộng, độ nhô và cũng như cái chỉ số về chiều dài nhô cao nhất của cái mô cấy. Thì theo quan điểm của tôi, làm đầy vùng cực dưới chính là cái chỉ số quan trọng theo cái hình ảnh minh họa như thế này. In my opinion, the primary purpose of a breast augmentation is to fill out the lower pole of the breast. When you have a beautifully filled out lower pole, you can create a beautiful breast. Theo quan điểm của riêng bản thân tôi, thì mục tiêu quan trọng nhất cũng là mục tiêu đầu tiên trong cái tiến trình phẫu thuật nâng ngực, đó chính là chúng ta sẽ cố gắng làm đầy cực dưới của mô ngực. Bởi vì khi chúng ta có thể làm đầy cái vùng cực dưới, chúng ta có thể tạo nên một bộ ngực hoàn hảo hơn và đẹp hơn cho bệnh nhân của mình. The existing nipple to fold distance represents the lower pole of the breast. Thông thường thì chỉ số khoảng cách từ núm vú cho đến nếp hàm vú hiện tại cho bệnh nhân, đó chính là hiển thị cho vùng cực dưới mô của bệnh nhân. So, in some way, the arc of an implant directly relates to the lower pole of the breast. Như vậy thì chỉ số chiều dài cực dưới của mô cấy đó sẽ là liên quan trực tiếp cho đến cái độ làm đầy vùng cực dưới của mô ngực bệnh nhân. So when you look at, I did breast augmentations and I did MRI visualization of the breast. When you look and you have patients with a small parenchyma, you have patients with a bigger breast volume. The more parenchyma you have, this is a patient with a parenchyma of 2 centimeters, and you see this is the top of your implant, and it's almost at the side of your nipple. The more parenchyma you have, top implant, the nipple moves up. The more parenchyma you have, the more the nipple moves up on the ventral aspect of the implant. Ở đây là tôi đã tiến hành những cái nghiên cứu hôm qua chụp cái hình ảnh 3D MRI trên các bệnh nhân sau khi tiến hành đặt mô cấy, thì chúng ta có thể thấy được rằng so sánh về cái mức độ nhu mô thì cái độ dày nhu mô của mỗi bệnh nhân là khác nhau. Thì khi mà cái độ dày nhu mô càng dày, chúng ta sẽ thấy được là cái khoảng cách cái vùng núm vú sẽ được đẩy lên trên càng nhiều. So for the ARC of the implant to fill out the lower pole,
this distance is larger than this distance, you have a correctional factor. Như vậy thì trên cái hình ảnh minh họa chụp theo góc nghiêng như thế này, chúng ta có thể xác định được là cái độ dài từ cái khoảng cách từ nền của mô cấy cho đến cái điểm nhô cao nhất của mô cấy, và có thể làm đầy được cái vùng ngực dưới của bệnh nhân. Nhưng chúng ta cần một cái chỉ số X, tức là chỉ số làm đầy cái độ dày nhu mô. So to fill out the lower pole of any breast, the amount of parenchyma has to be taken into account, and I call it the X factor. Như vậy thì để có thể làm đầy được cái vùng ngực dưới thì cái việc quan trọng nhất đó chính là chúng ta sẽ tìm một cái chỉ số X để có thể làm đầy cái độ dày nhu mô của vùng ngực. So I did 40 MRI scans of an anatomical implant 6 weeks post-op in a vertical MRI just to have the gravity forces right, and all these breasts had various thicknesses of parenchyma. Như vậy thì để có thể tính toán và xác định được rõ ràng chỉ số X này là bằng bao nhiêu thì tôi đã tiến hành các nghiên cứu lâm sàng cho 40 bệnh nhân khác nhau. Tôi cho tiến hành chụp cái hình ảnh MRI theo hướng là cắt dọc và 6 tuần sau mổ với cái độ dày nhu mô của vùng ngực trên các bệnh nhân khác nhau. So this is a breast with a parenchyma of 6.2 centimeters, and you have an arc length here. But you see there's a correctional factor from the center to the nipple down to the top of the implant, and this is the X factor. And the X is 20.7 millimeters. So roughly it's 1/3 of your parenchyma. The X is 1/3 of your parenchyma. Như vậy thì trên cái hình ảnh minh họa như thế này, chúng ta có thể xác định được là độ dày nhu mô của bệnh nhân này là 6,2 cm. Chúng ta xác định được là độ dài của cái nền mô cấy ngực đặt vào, và do đó chúng ta xác định được cái chỉ số X tương đối đây là 2,07 cm. Qua cái số liệu lâm sàng thì tôi tính toán được cái chỉ số X này sẽ bằng 1/3 độ dày nhu mô của vùng ngực. So in all these 40 measurements, thick breast, small breast, the X was 1/3 of the parenchyma. Sometimes few millimeter more, few millimeter less, but roughly 1/3. And here we're going to work with. Như vậy thì qua cái tiến hành 40 nghiên cứu lâm sàng khác nhau thì tôi xác định được rằng cho dù là nhu mô ngực của bệnh nhân dày hay mỏng thì tôi đều xác định được cái chỉ số X tương đối sẽ bằng 1/3 chỉ số độ dày nhu mô. So for the ARC, it's an old presentation. I have to get. We put an old one in. The first was the PBC, but it's the ARC. Just read the ARC, filling the existing nipple to full distance of the breast. The amount of X factor has to be taken into account. Như vậy thì với cái chỉ số để chúng ta xác định được chỉ số X dựa vào cái độ dài của nền mô cấy thì chúng ta sẽ tính toán được cái chỉ số tương quan giữa cái đường khoảng cách từ nướm vú cho đến nếp lằn vú. BBC is the ARC. Excuse me for that because I got the old presentation from the stick. 5 years ago, I called it the BBC, and now I call it the ARC because Elegant wanted to be the ARC. Với cái công thức dựa trên những cái nghiên cứu lâm sàng thì tôi đã đưa ra một cái công thức tính toán cái chỉ số X cộng cho ARC. Trước đây, cách đây 5 năm thì tôi sử dụng công thức này với cái chữ viết tắt là PBC. Thì chữ viết tắt này nó sẽ đặc trưng cho viết tắt của các chữ là Profile Base Curve, có nghĩa là chúng ta hiển thị cho cái độ dài của nền mô cấy thì chúng ta sẽ ghép vào công thức này tính toán được cái chỉ số từ khoảng cách nướm vú cho đến cái nếp lằn vú mới thì sẽ bằng với chỉ số X cộng với cái độ dài của nền mô cấy. Should I change it into the So then you have your algorithm. This is the algorithm we're going to work with. Then you are going to measure the patient. This is the patient I'm going to work with. She wants to have a breast augmentation. I only do 4 measurements in my technique. Only 4. Keep it simple. 4 measurements. Chúng ta có thể thấy được cái hình ảnh minh họa trên bệnh nhân lúc nãy. Trong kinh nghiệm của tôi thì đối với tôi thực hiện đo lường trước mổ thì tôi chỉ tiến hành đo theo 4 thông số nhất định. Okay, thank you. So we have
the nipple to fold on stretch, the parenchyma, the width and the height. Width and the height are only secondary measurements, and the nipple to fold distance and the parenchyma are the primary measurements because you can put them into the algorithm. Yeah? Trong quan điểm của tôi thì cái chỉ số mà tôi tiến hành đo đầu tiên đó chính là khoảng cách từ nướm vú cho đến cái lòng vú. Chỉ số thứ hai đó chính là chúng ta sẽ tính toán cái độ dày dung mô. Tiếp theo chúng ta sẽ đo độ rộng và độ cao của mô ngực. So, how to measure the nipple to fold distance? Mark your inframammary fold. Put the hands on the head, then you already stretch your lower pole, and then measure from the center of the nipple. Push your caliper up, and when the line starts to move, just before the line starts to move, that's the distance. Then you stretch your skin like it would have been stretched when putting an implant in. Như vậy thì cái kỹ thuật để có thể tiến hành đo cái thông số này một cách chính xác nhất đó chính là chúng ta sẽ phải làm dấu cái nếp lòng vú trước tiên. Thì sau cái việc đánh dấu nếp lòng vú, chúng ta sẽ cho bệnh nhân đứng ở tư thế đứng và hai tay giơ thẳng lên đầu. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành là đẩy cái nấm vú lên trên và tiến hành đo từ trung tâm của nấm vú xuống đến nếp lòng vú mà chúng ta đã làm đánh dấu. Thì với cái việc đo lường như vậy sẽ đảm bảo chính xác cái thông số này và chúng ta có thể tính toán trong cái công thức để đưa ra một cái kết quả thẩm mỹ tốt hơn cho bệnh nhân của mình. So, the parenchyma is measured, arms down, compress the breast at the level of the nipple, yeah? Compress the breast, and with the caliper, measure the vertical column. Ở đây thì với cái tính toán cái độ dày nhu mô thì cái kỹ thuật đo của tôi đó chính là chúng ta sẽ thực hiện cái test với da ở ngay cái vùng trung tâm quần nướm vú. Thì sau đó chúng ta sẽ thực hiện đo bằng cái cơm ba đo ngoài và chúng ta không tạo cái ứng lực lên cơm ba đo ngoài để đảm bảo cho cái thông số này chính xác nhất.